Xin chào tất cả anh chị. Ở trong video ngày hôm nay thì Dũng sẽ dẫn các anh chị là chuyển ngôn ngữ tiếng Việt ở trên Facebook. Thì có nhiều nick Facebook ấy, khi mình tạo ra này hay khi mình sử dụng ấy thì nó để mặc định là ngôn ngữ tiếng Anh. Thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang ngôn ngữ tiếng Việt để cho nó thuận tiện hơn trong quá trình sử dụng. Thì đầu tiên thì mình sẽ mở cái tài khoản Facebook của mình lên này. Đây này mọi người này, toàn bộ các giao diện của nó thì đều là ngôn ngữ tiếng Anh hết. Thì bây giờ mình sẽ chỉ vào cái phần mũi tên này là account này. Xong mình chọn là mục là setting này, là cài đặt này. Mình chọn là tiếp là setting này. Thì mọi người chú ý ở cái cột ở bên tay trái nhá. Thì mọi người chỉ xuống cái mục là language này, là ngôn ngữ và khu vực. Thì mình chỉ vào cái phần ngôn ngữ này. Ở dòng đầu tiên ấy, thì nó báo là ngôn ngữ của Facebook này. Thì hiện tại nó đang để mặc định là tiếng Anh này. Thì bây giờ mình sẽ chuyển cái này thành tiếng Việt. Thì mình vào nút chỉnh sửa. Xong mọi người bắn cái mũi tên xuống và mình tìm cái ngôn ngữ tiếng Việt. Đây, thì mình chọn tiếng Việt này. Xong mình sẽ ấn nút là Save Change để lưu cái thay đổi này lại. Mình lưu vào này. Đấy, thì như vậy là mình đã chuyển ngôn ngữ ở trên Facebook thành tiếng Việt. Thì Dũng xin kết thúc video này tại đây. Chúc các bạn thành công.